Tên tôi là Kim Ngai, là một người dẫn chương trình phong tục tập quán của các dân tộc. Bói toán tôi đều biết, y học Trung Quốc cũng biết chút chút, thỉnh thoảng khám trực tuyến cho người khác. Phòng livestream nhanh chóng trở nên nổi tiếng. Người đàn ông trên được nối mic tối nay tên là Ngưu Tử Ca. Phú hào có mặt mũi ở Kim Thành. Khán giả trong phòng livestream đều biết anh ta. Vợ tôi thích ngậm ngọc trong miệng để ngủ. Cái này là sao? Mặt tôi biến đổi. Chỉ có người chết mới ngủ ngậm ngọc trong miệng. Vớ vẩn, đây chỉ là nói chuyện giật gân. Ngọc tốt cho da phụ nữ. Cô ấy ngậm ngọc khi ngủ là để làm đẹp. Nhìn anh ta sốt ruột, tôi nhẹ nhàng nhắc nhở, đeo ngọc của thực là nó tốt cho sức khỏe. Nhưng anh đã thấy bao nhiêu người bình thường lại ngậm ngọc đi ngủ chưa? Hơn nữa miếng ngọc này của anh còn được chạm khắc thành ngọc thiền. Khắc thành ngọc thiền thì sao vậy? Từ thời tiền Tần đến thời nhà Hán, trong văn hóa mai táng của người xưa, chỉ có phong tục để người chết ngậm ngọc thiền nhập liệm. Nhập thổ hàm ý với đã chết, mà con ve sầu có thể phá đất mà sống, để người chết được chôn cất. Hàm ý là ve sầu vàng lột vỏ, một cuộc sống mới. Tôi nhiều mắt nhìn Ngưu Tử Ca. Nếu tôi nhớ không lầm, người vợ hiện tại của anh là vợ thứ hai của anh, phải không? Càng giàu có và nổi bật, người ta càng chú ý đến điều này. Khi làm hậu sự cho vợ cũ của anh lẽ nào lại không tiếp xúc với những phong tục này sao? Khán giả trong phòng livestream cũng tích cực lướt bình luận. Người dẫn chương trình nói đúng, người bình thường ai ngủ lại ngậm ngọc chứ? Không sợ ngủ vào ban đêm bị nghẹn à? Ngưu Tử Ca từng lo hậu sự cho người vợ đầu. Không nên không hiểu đạo lý này. Chẳng lẽ người vợ đầu tiên của anh ta chết không có ngậm ngọc đi sao? Nhà càng giàu có, người ta càng chú ý đến những thứ này. Đặc biệt là người giàu nhất hay người Kim Thành. Mọi người đều biết, người Kim Thành là những người chú trọng nhất đến những phong tục và văn hóa này. Ngưu Tử Ca sao có thể ngu dốt như vậy? Vừa nhắc đến người vợ cũ quá cố, Ngưu Tử Ca lập tức bình tĩnh lại. Đó là chuyện gia đình hào môn của tôi. Cần phải nói với một người dẫn chương trình tồi tệ của cô. Sau khi vợ tôi ngủ ngậm viên ngọc này, da ngày càng mịn màng và trắng trẻo. Lúc đầu cô ấy bảo tôi chụp ảnh miếng ngọc này chỉ để làm đẹp thôi, không liên quan gì đến cái gì mà ngọc thiền hay phong tục gì cả. Cô chỉ cần nói cho tôi biết viên ngọc này có vấn đề gì không. Tôi nhìn con ve sầu ngọc trong tay anh ta, sau khi xác định cẩn thận nói, tốt nhất là ngọc hòa điền. Ít nhất ở trong đất 100 năm. 2.000 vạn mua không lỗ. Chờ đặng, anh lật bụng ngọc thiền cho tôi xem. Ngưu Tử Ca lập tức làm theo. Chỉ thấy bụng của ngọc thiền, vết nứt hình sợi máu đỏ thấm ra từ bên ngoài. Mặt tôi trùng xuống. Máu của người chết chảy vào, sẽ có thứ dạng sợi máu như này. Vói nồi, tại sao sắc mặt người dẫn chương trình lại thay đổi rồi? Thật đáng sợ. Trời ơi! Tôi nổi cả da gà lên rồi. Trên miếng ngọc này lại có thứ này. Điều này chỉ có thể cho thấy miếng ngọc này là vừa được lấy ra từ miệng của người chết, đã bị anh cầm trên tay rồi. Cô nói điêu. Vợ tôi tối qua mới ngậm miếng ngọc này ngủ xong. Ý cô là thứ ở trên miếng ngọc này là trên người cô ấy. Cô nghĩ tôi sẽ tin cô sao? Anh vừa nói miếng ngọc này là vợ anh bảo anh mua đúng không? Thời gian mua viên ngọc này có phải là trước ngày 49 không? Có phải vợ anh muốn mua viên ngọc này không? Anh kết hôn với người vợ hiện tại từ khi nào vậy? Câu hỏi nối tiếp của tôi khiến sắc mặt Ngưu Tử Ca u ám. Ngưu Tử Ca nhớ lại một chút. Mua viên ngọc này và kết hôn là cùng một ngày. Đều là hơn 1 tháng trước. Tôi nói đưa cô ấy đi hưởng tuần trăng mật. Cô ấy cứ nhất quyết bán đầu giá mới được. Con chỉ nhìn trúng miếng ngọc thiền này. Trong lúc anh Ngưu nói chuyện, tôi đã tìm được tin tức về cuộc hôn nhân thứ hai của Ngưu Tử Ca. Vợ cũ của anh ấy qua đời vì bệnh tật vào năm thứ 3 sau khi kết hôn. Tài sản sau khi chết, tất cả đều do con rể của Ngưu Tử Ca thừa kế. Ngưu Tử Ca cũng vì vậy mà trở thành người giàu nhất mới của Kim Thành. Năm thứ 10 sau cái chết của vợ cũ, Ngưu Tử Ca đã kết hôn với người dẫn chương trình truyền hình Vương Duyệt làm nhiệm vợ thứ hai. Sau khi xem tin tức xong, tôi hỏi Ngưu Tử Ca, vợ hiện tại của anh, Vương Duyệt, là người dẫn chương trình di tích văn hóa, một người dẫn chương trình quanh năm giới thiệu di tích văn hóa, lại không biết hàm ý về ngậm ngọc thiền khi ngủ sao? Tôi hỏi anh là cô gái nào trong ngày đầu kết hôn lại từ bỏ tuần trăng mật, lại đi yêu cầu chồng mình đi mua ngọc thiền vừa mới được khai quật lên làm quà cưới chứ? Ngưu Tử Ca hai mắt nhìn thẳng, đã quá sợ hãi không nói nên lời. Một người phụ nữ có học thức không thể nào chọn ngọc thiền làm quà cưới của mình, trừ khi cô ấy bị thi thê đoạt xác rồi. Ngưu Tử Ca nuốt nước bọt. Cái gì mà thi thê? Cái gì mà đoạt thi? Lúc còn sống là người phụ nữ đã có chồng, nếu sau khi chết oán khí không tan, nó sẽ trở thành lệ khí mạnh nhất của thi thê. Thi thê sẽ nhập vào trong bất kỳ người phụ nữ nào thân thiết với chồng cùng cô ấy khi còn sống. Vào ngày cưới lần 2 của anh, Vương Duyệt đã không còn là chính Vương Duyệt nữa rồi, mà thi thê sẽ nhập vào người sống trong một thời gian dài, cần phải thông qua ngậm ngọc khi ngủ để tích lũy âm khí. Vợ anh mỗi đêm còn ngậm ngọc thiền đi ngủ, chính là vì để dưỡng thi thê trong người cô ấy. Tôi lại gõ lên bàn, nhắc nhở Ngưu Tử Ca. Cũng có thể nói, mỗi đêm người nằm bên cạnh ngậm ngọc khi ngủ cùng anh
thực ra là người vợ đầu tiên quá cố của anh. Thời kỳ sau khi đạt thi 7749 ngày, Thi Thê sẽ mang theo người chồng còn sống của cô ấy, cùng nhau nhập Hoàng Tuyền làm một đôi vợ chồng dưới âm. Tôi bấm ngón tay tính toán, sau 12 giờ tối nay chính là ngày thứ 49. Ngưu Tử ca, anh chắc tới nơi rồi. Nghe tôi nói như vậy, Ngưu Tử ca đột nhiên cảnh giác, cô không phải là muốn nói. Người vợ quá cố Tống Thanh mà tôi đã chôn cất 10 năm, đã quay lại tìm tôi sao? Anh ta bỗng nhiên cười lớn, hỏi lại khán giả trong phòng livestream một cách chính đáng. Người dẫn chương trình này nói vợ cũ của tôi oán khí nặng, chắc không nhắm mắt muốn quay lại tìm tôi. Mọi người có tin không? Ai mà không biết Ngưu Tử ca yêu vợ hơn mạng chứ? Cho dù vợ cũ có quay lại tìm tôi, cũng sẽ nhập vào mộng của tôi bảo tôi hãy chăm sóc tốt cho bản thân, mà không phải ăn nói linh tinh như người dẫn chương trình này. Khán giả trong phòng livestream cũng hưởng ứng. Ngưu Tử ca năm đó cũng chỉ là một diễn viên không có danh tiếng, là bị đại tiểu thư Tống gia. Sau khi Tống Thanh để ý, mới nhập gia đình giàu có nhà Tống làm con rể. Nhưng người ta sau khi kết hôn thật sự rất yêu nhau. Tôi nhớ tin tức đó. Tống Thanh không phải bị tâm thần phân liệt sau khi kết hôn sao? Thường xuyên đánh người. Cha mẹ ruột của cô ấy đều bị cô ấy hại trước khi phát bệnh mà. Chỉ có Ngưu Tử ca luôn ở bên cạnh cô ấy, không rời không bỏ. Hơn nữa khi trạng thái tinh thần của Tống Thanh tốt, còn từng tham gia chương trình tống nghệ với Ngưu Tử ca. Hai người rất yêu nhau. Ngưu Tử ca đối với cô ấy rất tốt. Những thứ này không thể giả. Tống Thanh mất 10 năm Ngưu Tử ca mới tái hôn lấy vợ. Hơn những người vợ vừa chết 2 tháng trước. Người chồng thì hay rồi, không biết bao nhiêu lần. Nói thật thì không có gì để soi mói Ngưu Tử ca cả. Không phải. Mọi người thật sự tin Kim Đan này nói nhảm sao? Cái gì mà Thi Thê, cái gì mà Ngọc Thiền đều là vớ vẩn. Có đứa ngốc mới tin. Lúc này có một người phụ nữ bước vào camera. Anh đang nói chuyện với ai vậy? Người vợ thứ hai mới cưới của Ngưu Tử ca. Vương Duyệt từ phía sau đưa tay ôm Ngưu Tử ca. Ngưu Tử ca lập tức chuyển điện thoại sang hướng khác. Máy ảnh hướng thẳng lên trần nhà. Ngay giữa trần nhà được khắc mấy tấm ấn phù màu đỏ, giống như một số loại phong thủy. Tôi chưa kịp nhìn kỹ, Ngưu Tử ca đã bảo Vương Duyệt đi ngủ trước rồi. Ống kính điện thoại cũng đã được lật ngược lại. Vương Duyệt của thật là một người đẹp trí thức, da trắng xinh đẹp. Cô ấy chỉ xuất hiện trong 2 giây, làm kinh ngạc mọi người trong phòng livestream. Nhưng mà cũng có người nhìn ra có chỗ không đúng. Tôi nhớ ngày xưa Vương Duyệt đâu có xinh như này đâu ta. Cô ấy đã không lên TV trong 2 năm rồi. Khán giả đã dần lạ mặt với cô ấy rồi. Không thể nào, tôi là fan cứng của Vương Duyệt. Cô ấy đúng là đã khác xưa rất nhiều. Đặc biệt là mắt mày, cảm giác như biến thành một người khác vậy. Có phải đã biến thành cô ấy? Tôi dùng máy tính bảng tìm ảnh của Tống Thanh khi còn sống, có mảnh so sánh. Mọi người đều phát hiện mặt mày của Vương Duyệt và Tống Thanh gần như giống hệt nhau, đều là lông mày lá liễu, mắt tròn như mơ. Ngưu Tử ca cũng đơ cứng cả người. Sự thay đổi của mắt mày là từng chút từng chút. Anh ấy mỗi ngày gặp Vương Duyệt, rất khó phát hiện khuôn mặt của Vương Duyệt thay đổi. Nhưng chỉ cần có người lấy ra ảnh của Tống Thanh để so sánh, lập tức có thể nhìn ra hai người này gần như giống hệt nhau. Người sống bị đoạt xác sẽ càng ngày càng giống dáng vẻ lúc Thi Thê còn sống. Ngưu Tử ca, anh nói anh yêu Tống Thanh, tại sao ngay cả đến dung mạo của cô ấy anh cũng không nhớ vậy? Cô lại ở đó nói nhảm. Anh chột dạ rồi, tôi không có làm gì có lỗi với Tống Thanh. Tại sao tôi phải chột dạ? Tôi nói cho cô biết, Tống Thanh không có oán khí. Trước khi chết, cô ấy đều nói cô ấy yêu tôi, và mỗi đêm tôi đều mơ thấy cô ấy. Cô ấy bảo tôi hãy chăm sóc tốt bản thân và hãy sống thật tốt. Căn bản không giống như những gì cô nói. Ta lạnh lùng hỏi lại, nếu anh yêu cô ấy sâu đậm như vậy, tại sao sau khi cô ấy chết lại không cho cô ấy ngậm ngọc thiền, cầu nguyện cho cô ấy sớm được siêu thoát? Nếu anh đã yêu cô ấy như vậy, tại sao ở trong nhà lại bày trận để giam giữ hồn phách của cô ấy? Trong Luxy Tờ Dâm mọi người đều sốc, bắt đầu bình luận điên cuồng. Tôi mở miệng nhắc nhở. Trang viên của Tống gia có 2 chiếc biệt thự, một trong số đó là nơi Tống Thanh thường sống và làm việc khi còn sống. Mọi người có thể đi search ngoại hình của ngôi nhà này. Không phải giống như một lăng mộ quây kín sao? Vã Linh, đúng là vậy. Căn biệt thự này trước đây định hướng và thiết kế đều rất chuẩn. Nhưng sau khi Tống Thanh chết, có người đã đi thay đổi cách bố trí tổng thể của căn biệt thự này. Bây giờ, ngôi nhà trở thành một kiến trúc hoàn toàn khép kín. Nhìn từ xa, biệt thự cao vút ở giữa giống như một bia mộ. Tôi nhìn chằm chằm vào Ngưu Tử ca. Sở dĩ anh chắc chắn Tống Khanh sẽ không quay lại tìm anh, chính là bởi vì có cao nhân chỉ điểm. Anh đã thiết lập một trận pháp phong thủy để nhốt hồn phách của Tống Thanh. Tôi không biết cô đang nói gì. Đủ rồi, đừng nói láo nữa. Cẩn thận tôi sẽ viết thư kiện cô. Anh ấy bắt đầu lo lắng, lớn tiếng cắt ngang lời nói của tôi liền không nói nữa. Chỉ là nhẹ nhàng nhắc nhở anh ấy, ngọc thiền của anh đâu? Ngưu Tử ca lúc này mới phát hiện, con ngọc thiền mà anh ấy luôn cầm trên tay đã biến mất rồi, trong miệng của Vông Đét. Lúc này cô ấy chắc đã ngủ rồi. Chờ đến qua 12 giờ, cô ấy hít đủ âm khí sẽ lột ra anh.
Lấy mạng của anh, kinh ai, có tin là ngày mai tôi sẽ cho người khóa list của cô lại không? Hi hi hi, khóa phòng livestream của tôi. Đó là anh tự nguyện lên đường. Tôi tốt bụng nhắc nhở anh ấy. Cô ấy đã ngủ say. Anh có thể mở miệng cô ấy ra để mà xem ngọc của cô ấy có phải ở trong cổ họng không? Ngưu Tử Ca mặc dù miệng cứng, nhưng một khi sự tò mò của con người được khơi dậy, thì bắt buộc phải thỏa mãn mới thôi. Hơn nữa, nó có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của anh ấy. Ngưu Tử Ca cầm điện thoại di động đi vào phòng ngủ. Vương Duyệt Giang nằm trên giường ngủ say. Cô ấy đặt hai tay lên ngực, hai chân duỗi thẳng, nhắm mắt lại, môi hơi mở, da trắng gần như trong suốt, giống như đánh 3 lớp kem nền màu trắng nhất lên, nhợt nhạt rất không bình thường.